Trong sáng thế ký thì Chúa Ngài chỉ tạo ra một con người duy nhất, đó là Adam, là người độc thân. Và Chúa Ngài mang Adam đi vào vườn Eden. Sáng thế ký đoạn 2 câu số 15 thì Đức Chúa Trời Ngài đem người đặt vào vườn Eden để canh tác và chăm sóc vườn. Đó là con người đầu tiên mà cũng là con người độc thân mà Chúa Ngài đặt để Ngài đem Adam đi vào trong vườn Eden. Chúa bắt đầu hướng dẫn một cái con người duy nhất. Ngài không nói chuyện với bất cứ ai khác ngoài Adam. Ngài chỉ nói chuyện với một con người duy nhất trong lúc bấy giờ. Bởi vì Adam chính là con người duy nhất mà Chúa Ngài đã tạo dựng ra. Ngài nói một con người duy nhất và Ngài đưa Adam vào trong vườn Eden. Thì chúng ta nói về vườn Eden một chút. Vườn Eden là gì? Vườn Eden ý nghĩa như thế nào? Và khi chúng ta đi vào trong cái tiếng Hebrew, tiếng gốc của Kinh Thánh, thì vườn Eden rất là quan trọng. Cái từ Eden trong cái tiếng Do Thái á, nó có nghĩa là điểm, chỗ hoặc là chốn. Rất là rõ ràng ở đây nó cũng có nghĩa là sự hiện diện. Có cũng có nghĩa là mở cửa, open door, mở cửa cho chúng ta. Cũng có nghĩa là điểm thú vị, điểm rất là thú vị ở đây. Hãy định nghĩa với điều này một chút. Dùng cái từ này đó, thì vị trí cho cái thời điểm mà sự hiện diện của Chúa là cánh cửa mở để bước vào thiên đàng. Vườn Eden có ý nghĩa là vị trí cho một cái thời điểm để sự hiện của Chúa là cánh cửa mở ra bước vào thiên đàng. Amen. Nơi đầu tiên Chúa Ngài đưa cái người đàn ông là Mel á, đưa anh ta vào trong vườn địa đàng, vườn Eden. Eden là vị trí hiện tại có sự hiện diện của Chúa, là cánh cửa để bước vào thiên đàng. Hay nói một cách là bước vào sự trải nghiệm thiên đàng. Bước vào sự trải nghiệm thiên đàng ở trên đất này. Amen. Đó là lý do tại sao Adam không bao giờ cầu nguyện, không hát thờ phượng, cũng không nhảy múa, vì Adam đã được đưa vào sự hiện diện của Chúa ngay từ khi sáng tạo. Cái điều đầu tiên ở đây, điều đầu tiên mà Chúa ban cho Adam ở đây đó là gì? Ngài không ban cho Adam một người phụ nữ nào, mà Ngài ban cho Adam sự hiện diện của Ngài. Amen. Đó là điều đầu tiên của người đàn ông. Điều đó có nghĩa gì? Điều đầu tiên mà con người là đàn ông á cần không phải là phụ nữ. Nếu bạn gặp một người đàn ông có thể ở trong sự quan tâm đến bạn, và câu hỏi đầu tiên của bạn không nên là hỏi anh có yêu em không. Không phải hỏi điều đó. Mà cái câu hỏi đầu tiên mà bạn hỏi đó là gì? Anh đang ở đâu? Đầu tiên là bạn có thích sự hiện diện của Chúa hay không trong cuộc đời của anh hay không? Bởi vì một người đàn ông ở trong sự hiện của Chúa thì anh ta không bao giờ rủa xả bạn. Điều đầu tiên mà Ngài đưa cho người nam Adam là sự hiện diện của Ngài. Điều đó có ý nghĩa là khi bạn gặp một chàng trai nào đó thì chắc chắn rằng bạn phải gặp anh ta ở trong vườn Eden. Chắc chắn là bạn phải gặp anh ta trong vườn Eden. Amen. Có một số phụ nữ ngày hôm nay rất là ngu ngốc ở trong các nhà thờ. Bạn đi ra khỏi vườn Eden để đi tìm kiếm một anh chàng nào đó, và bạn đi ra bên ngoài, bạn tìm kiếm những con người không có vườn Eden, và bạn lôi anh ta đi vào trong vườn Eden, và anh ta nói có tôi đây và tôi đi vào, và những con người đó không hề muốn có được vườn Eden. Bạn tự hỏi tại sao chán nản trong nhà thờ, chồng thì ở nhà xem thể thao. Đó là lý do bạn chọn đi ra ngoài rước một anh chàng không hề có vườn Eden để vào cuộc đời cùng với bạn. Đó là người nữ. Nếu mà bạn gặp một người đàn ông mà không thích ở trong vườn Eden thì tốt nhất bạn nên bỏ chạy ngay. Chúa bắt đầu Ngài nói chuyện với người nam là Adam. Sự hướng dẫn cho Adam, điều đầu tiên đó là Chúa nói với Adam là làm việc, work. Đầu tiên Ngài đặt Adam vào sự hiện diện của Ngài. Cái mệnh lệnh đầu tiên đó của Ngài là Adam phải làm việc. Điều đầu tiên của một người đàn ông cần đó là gì?
không phải cần một cái người phụ nữ, mà anh ta cần công việc. Chúa muốn bạn gặp một người đàn ông trong cái sự hiện diện và đang làm việc. Amen, đang làm việc. Làm việc. Làm việc. Work. Cái từ công việc ở đây trong tiếng Do Thái đó là erago. Erago là gì? Là trở nên một cái gì đó, trở nên một con người nào đó. Mạng lệnh đầu tiên cho Adam là trở nên ai đó, trở nên một con người nào đó. Đó là điều mà người đàn ông cần, và mạng lệnh của Chúa ra lệnh cho Adam hãy trở nên một người nào đó. Từ này không có nghĩa là điều gì đó để làm, không. Đó là thứ mà bạn phải phát hiện ra là bạn phải trở thành, bạn phải bắt đầu trở thành một con người nào đó. Vì vậy đừng bao giờ kết hôn với một người đàn ông không biết mình là ai. Khi người đó biết trở thành thì chính là người đó phải trở thành một ai đó, trở thành một điều gì đó, trở thành ai đó trong cuộc đời này. Amen. Anh ta phải hiểu rõ cái mục tiêu của cuộc đời anh ta phải trở thành một cái điều gì đó để hiểu được cái mục tiêu trong cuộc sống này. Nói một cách khác đó là cái người đàn ông này có một cái khải tượng rõ ràng cho cái cuộc sống của mình. Chúa bảo Adam là hãy trở thành chính mình, hãy trở thành con người chính mình, để trở thành, để có cái khải tượng anh ấy phải thấy được. Tại sao vậy? Vì sau này ngài sẽ ban cho anh ta một người giúp đỡ, một người trợ lý, một người giúp đỡ. Thì anh ta phải có khải tượng để trở thành một cái điều gì đó, một con người nào đó, để rồi Chúa ngài ban cho anh ta một người giúp đỡ. Kinh Thánh nói rồi, một người phụ nữ rồi là một người giúp đỡ cho anh ta. Người nữ ở đây, cái vấn đề của người nữ ở đây là bạn được Chúa tạo ra để trở thành một con người trợ giúp. Nhưng nếu không có gì trợ giúp, bạn có một người phụ nữ đầy thất vọng. Đúng không? Bạn có một người phụ nữ đầy thất vọng. Có hàng ngàn, hàng triệu người phụ nữ rất là đang thất vọng và lặng lẽ chán nản khắp nơi ở trên thế giới này. Trong nhà thờ, thậm chí họ đang sống với một người đàn ông không hề có một cái khải tượng khát khao mơ ước nào để đeo đuổi. Họ tràn đầy sinh lực, họ tràn đầy năng lượng, vì Chúa tạo ra họ để giúp đỡ chúng ta là những người đàn ông. Amen. Điều đó có nghĩa là họ nhút nhát nhưng mà họ trí tuệ, trực giác, họ thông minh để họ giúp đỡ con người đàn ông của chúng ta là những người có khải tượng và có khao khát để trở thành. Nếu một người phụ nữ đến với một người đàn ông mà không có gì để làm thì điều đó có nghĩa là anh ta không có gì để cho cô ấy giúp đỡ mình. Anh ta không có điều gì để cho cô ấy giúp đỡ mình, đúng không? Và cuối cùng cô ấy làm sao? Tự giúp mình. Những kẻ mà không có khải tượng nào thì họ luôn luôn thích gây chiến với người khác. Họ không có cái gì của mình hết và họ lại thích rất là gây chiến, rất thích gây chiến với người khác. Khi bạn bắt đầu kết hôn với một người đàn ông nào đó thì cái lời khuyên ở đây đó là gì? Hãy đặt những câu hỏi như thế này. Thứ nhất đó là gì? Bạn có đang ở trong vườn Eden không? Bạn có đang làm việc gì không? Và điều thứ ba là bạn đang đi đâu? Có nghĩa là khải tượng của anh đang ở đâu? Khải tượng anh đang đến mức độ nào? Ở cái vị trí nào? Trong cái lĩnh vực nào? Đó là những câu hỏi mà chúng ta nên thảo luận, nên đặt câu. Nhiệm vụ của chúng ta đừng bao giờ thảo luận về vấn đề tình yêu, vì tình yêu nó không giữ cho hôn nhân hạnh phúc, không giữ cho hôn nhân với nhau để được hạnh phúc đâu. Đó là nguyên tắc. Amen. Hãy nhớ đăng ký kênh và rồi bấm vào cái chuông để được thông báo thông tin về nước Đức Chúa Trời cho lần kế tiếp. Amen.